Chào mừng bạn đã quay trở lại với tập tiếp theo của Golden Time trong series nghiệm anime này. Ở tập trước, chúng ta đã được chứng kiến một trong những cuộc đối mặt mang tính quyết định nhất về mối quan hệ của Coco và Mitsu. Sau khi đã kết thúc, Coco đã chính thức không còn là cô bạn bám đuôi thanh mai trúc mã của mình nữa. Mitsu cũng dứt khoát hơn rằng cậu thích Chinami, cũng là để Coco không nghi vấn thêm điều gì. Về phía Banri, cậu vẫn ân cần an ủi Coco. Cậu cũng thấy cô ấy có những điểm tương đồng với mình. Điều đó đã khiến cậu bày tỏ lòng mình với Coco, dù rằng không phải thời điểm thích hợp vì cô ấy mới chia tay Mitsu, nhưng đó cũng là một cách để xoa dịu cảm xúc của cô ấy hiện giờ. Trong tập 5 này, chúng ta sẽ cùng tiếp tục hành trình đến gần hơn với sự thật về quá khứ của Banri, cũng là để giải đáp những thắc mắc về Linda, mối quan hệ của cô với Banri và những sự xuất hiện đúng lúc của cô ấy. Mở đầu tập 5 với diễn biến về Banri trong quá khứ đã dần được hé lộ rõ ràng. Khi nhìn vào tấm hình mà cậu đã từng chụp chung với Linda, dường như cậu đã nhớ ra điều gì đó. Banri chạy một mạch tới chân cầu, chính tại nơi quê nhà, nơi cậu đã từng bị tai nạn và mất trí nhớ. Dù vậy, cậu vẫn chưa thể nhớ gì hơn cả. Câu hỏi lớn nhất trong cậu lúc này vẫn là liệu mối quan hệ của cậu với chị Linda là như thế nào? Bỗng ở một góc nhìn khác, với sự có mặt của một Banri khác, cậu ấy chính là phần linh hồn của Banri trước kia, sau sự kiện tai nạn, đã khiến cậu rời khỏi thân thể của chính mình. May mắn thay, Banri chưa thực sự biến mất, nhưng kể từ thời điểm đó, Banri mới đã tồn tại và sống một cuộc sống mới. Còn Banri ngày xưa thì vẫn tiếp tục tồn tại dưới dạng linh hồn. Ngày ngày, phần Banri kia vẫn theo dõi Banri mới, nhưng cậu ấy không thể nghe thấy Banri của ngày xưa. Sự xuất hiện của một nhân cách thứ hai trong Banri hiện giờ đã khiến câu chuyện càng trở nên ly kỳ hơn. Trở lại với trường học, Banri gặp lại Coco. Cô ấy bày tỏ thực lòng rằng Banri rất tốt với mình, vì vậy mong rằng hai người sẽ mãi là bạn tốt của nhau. Điều này đồng nghĩa với việc Banri cũng đã nhận được lời từ chối thẳng thắn từ Coco. Tuy có chút thất vọng, nhưng cậu vẫn nhận món quà, đó là chiếc gương sinh tồn, là minh chứng cho biểu tượng tình bạn của hai người. Mới sáng sớm đến trường, Mitsu và Banri đã bị cuốn vào vở kịch do Coco tạo ra. Chị Linda cũng có mặt tại đó và giúp Coco đăng ký lớp học. Mitsu sau đó cũng e ngại rằng mình sẽ gặp giảng viên khó trong lớp học luật dân sự. Vì vậy cậu hớt hải chạy đi để xem liệu có thay đổi được gì không. Coco lẫn Banri cũng đồng ý tham gia câu lạc bộ lễ hội của chị Linda. Banri cũng đã dần nghi ngờ về Linda, rằng nhất định cô ấy đã biết cậu từ trước, nhưng vẫn tỏ ra không có chuyện gì. Coco cùng Banri đi tới hội trường của câu lạc bộ lễ hội. Trên đường đi, Coco cũng bày tỏ rằng mình sẽ luôn cố gắng để sống tích cực kể từ giờ. Cô ấy suýt nói ra lý do mà mình từ chối Banri, ấy vậy mà cũng bị đoán ngay tức thì. Nhưng may mắn là chưa nói hết câu. Dù sao thì Banri cũng là người hiểu Coco hơn hay hết. Sau buổi tập điệu nhảy Awa để chuẩn bị cho lễ hội, Coco lại tự trách bản thân mình vì hễ cứ nhảy là cô ấy lại trông như robot. Thực lòng Banri cũng thấy rằng Coco vốn chỉ đang gượng ép bản thân mình phải trở nên tích cực. Dù gì thì cũng chỉ mới 2 ngày kể từ khi cô ấy bị Mitsu từ chối. Sau đó hai người cùng nhau vào quán cà phê. Coco cũng thú nhận rằng cô rất ngốc nghếch, cứng đầu và chỉ lợi dụng Banri để khóc lóc với cậu. Nhưng Banri cũng không để bụng chuyện đó. Cậu cho rằng bởi vì mình vốn lớn hơn Coco 1 tuổi. Trở về căn hộ, Banri nhìn tấm hình chụp chung với Linda. Cậu nhớ ra rằng trước đây bản thân đã từng gặp cô ấy, nhưng là khoảng thời gian sau khi bị tai nạn và mất trí nhớ. Cậu nằm trong bệnh viện vào thời điểm đó. Mỗi khi tối, cậu lại thấy ánh sáng nhấp nháy trên núi, giống như ai đó đang ra hiệu cho cậu. Vì vậy, cậu trốn khỏi bệnh viện để ra ngoài tận hưởng và tìm tới nguồn ánh sáng đó. Cậu trượt chân và lao xuống, may mắn rằng mọi thứ vẫn ổn. Bỗng nhiên, người xuất hiện lại là Linda. Lúc này, Henry vốn không nhớ điều gì. Linda là một người hoàn toàn xa lạ với cậu. Sau một hồi nói chuyện, Linda không cố gắng bày tỏ điều gì. Một phần có lẽ muốn Banri tránh bị tổn thương thêm sau chấn thương. Nhưng cô ấy gợi ý rằng cậu có thể tới Tokyo, đi với Linda và để có thể biết thêm những điều mới, mối quan hệ mới, để thoát khỏi nơi tù ngục như bệnh viện hiện giờ. Banri cũng đã quyết định và chắc chắn sẽ tới đó. Kết thúc tập 5, hình ảnh linh hồn của Banri trước kia lại xuất hiện. Đó có lẽ là một điểm nhấn rằng cậu ấy thực sự có mối quan hệ với Linda, một người có thể rất đặc biệt với cậu ấy. Vậy là một tập nữa của Golden Time đã khép lại. Với sự xuất hiện của nhân cách khác của Banri, có lẽ chúng ta đã biết được thân phận của cậu ấy trong quá khứ.
Hãy tiếp tục đón chờ tập tiếp theo của series nghiệm anime để biết được mối quan hệ thật sự của Bunry và Linda nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.